duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ. Hòa tan thì mình hài lòng, còn cả tồn tại và hài lòng cần biết nhau vào cái này là cùng được sự kết thúc của hai người gia đình cha mẹ đồng ý. Thì hôm nay con đại biểu họ của đại chúng tôi có đủ đầy đủ các vị đại biểu đại diện đồng nốt và ngoại của họ của đại chúng tôi lên đây là có gọi là những cái người ăn họ cùng hai bên đến mộ. Hôm nay gọi nhà trai gọi con.
có cơ đầu gọi là ra ngoài để đừng tác động cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Thay mặt cho gia đình họ nhà gái, ưu tiên chúng tôi xin chấp nhận cái lễ ăn hỏi đó. Xin cảm ơn. Đưa anh đi qua bao đau thương.
nắm tay anh đi cùng anh, nguyện một đời yêu trên con đường ngày mai. Dẫu phong ba hay hiểm nguy, anh luôn bên em vượt qua. Đến mai này chúng ta già vẫn bên nhau dựa lưng, ngón tay gầy tóc bạc màu, không bao giờ chia xa. Quan viên hai họ cùng toàn thể các quý thầy mến.
từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên người và đời này người sẽ mãi che chở cho em. Mình sẽ bên nhau không xa rời và mình cùng nguyện ước. Chuyện mà hai ta vẫn luôn nguyện cầu.
rồi bao đêm thầm mong thầm mơ về em biết không anh đang suy tư. Cuộc đời anh chẳng cần đâu những điều quá xa, chỉ cần em yêu anh và biết rằng anh mãi mãi yêu em mà thôi. Vì trong anh em là điều duy nhất, dành cho em ngàn câu ca và thương yêu đó, dành cho em tia nắng ấm cùng bao cơn gió, dành cho em, dành cho em những đam mê tuyệt vời mà anh muốn nắm lấy trong giấc mơ. Mọi âu lo hãy quên đi vì anh ở đó là chiếc bóng mong bên em dịu bước em đi. Ở trên con đường dài có hai chúng ta. Chiếc bóng mong bên em dịu bước em đi. Ở trên con đường dài có hai chúng ta. Dành cho em ngàn câu ca và thương yêu đó, dành cho em tia nắng ấm cùng bao cơn gió, dành cho em, dành cho em niềm đam mê tuyệt vời mà anh muốn. Của gia đình hai cháu Loan và Long ở gia đình các cháu là người tôn ngoan hiền hiếu thảo. Trong công tác xã hội các cháu đang rèn luyện và phấn đấu
góp sức mình xây dựng cho quê hương đất nước đẹp giàu. Từ tình bạn đến tình yêu và nguyện kết mối trời che duyên, các cháu đã thương yêu nhau, sinh tiếp xây dựng gia đình, được chính quyền địa phương công nhận, hai bên cùng đồng thuận chấp nhận, đồng ý chọn ngày tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Kính thưa các cụ Thọ Lộc, Trạch Mỹ Lộc, chủ quê hương Phúc Thọ anh hùng và giàu đẹp, trai trung kiên chất khuất, gái ngoan hiền trung thủy đảm đang, các cháu nhân duyên vợ chồng, tình cảm hai gia đình càng thêm gần gũi và thân thương. Cùng đồng hành đưa cháu về tới tôn trường nhà trai để tổ chức lễ thành hôn, phấn khởi trước tình cảm đón tiếp của gia đình họ nhà trai. Thay mặt họ nhà gái, tôi xin có lời kính chào trân trọng, xin kính chúc sức khỏe các cụ, công, các bà, cô dì, chú bác và các vị khách quý bên nội bên ngoài của gia đình họ nhà trai mạnh khỏe, an khang, gia đình hạnh phúc, thành đạt trong cuộc sống. Xin quý vị một tràng tay thật lớn ạ. Kính chúc hai họ, hai gia đình chăm lo hạnh phúc của hai cháu, các gia đình đã chọn nghề tốt, vâng công nhận hôm nay là một ngày tốt, xin khương hậu ôn hòa trong niềm vui phấn khởi của hai gia đình, mừng hạnh phúc của các cháu. Thời khắc đây là thời giờ vàng ngọc, giờ tốt đẹp nhất. Thay mặt họ nhà gái, tôi xin kính lễ giao lâu, kính mong các cụ gia đình họ nhà trai nhận thắp hương kính báo gia tiên, các cháu nên duyên vợ chồng, là con là cháu là thành viên của hai bên gia đình. Kính cho các cụ hai họ hai gia đình tập thể vun trồng xây hạnh phúc gia đình vun đắp nụ tương lai, các cháu từ đây sẽ nên vợ nên chồng, hai gia đình mong rằng cùng có trách nhiệm vun đắp tạo điều kiện thuận lợi các cháu sớm hòa nhập trở lại châu huyền thế đạo. Cụ ông các cụ bà họ nhà gái cùng cô dì bác, hôm nay tôi là bác của cháu Lâm, được sự ủy quyền của các cụ các ông các bà làm trưởng đoàn để nhận cây trầu của họ nhà gái trao cháu về làm dâu con của họ Nguyễn chúng tôi. Tôi rất là phấn khởi. Trước tiên cho tôi xin gửi lời chúc sức khỏe các cụ ông các cụ bà trong hai họ cùng thể toàn thể cô dì chú bác trong hội trường mạnh khỏe. Vâng, xin quý vị một trăm tay lớn ạ. Và kính thưa các cụ ông các cụ bà, cô dì chú bác, tôi xin cảm ơn các cụ công các bà không quản đường xa đưa cháu về tận gia đình chúng tôi để làm con làm dâu chúng tôi. Tôi rất khuyến khích và cảm ơn. Và tôi xin thay mặt họ nhà trai xin nhận cái lễ của họ nhà gái giao cháu về làm dâu con chúng tôi. Xin cảm ơn. Xin quý vị một trăm tay lớn ạ. Dạ vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những lời vàng ý ngọc của bên trường đoàn họ nhà trai không dài không ngắn, rất chân thành và sâu sắc. Kính thưa quý vị thân mến, nhà gái thì cũng đã về đây giao con giao cháu làm dâu bên này, nhà trai cũng đã trình bày để cho hai họ tự lấy một nhà. Vâng, và để thêm kết chặt tình thông gia, và xin mời hai bác đại diện hãy trao cho nhau cái bắt tay thật chặt kết tình thông gia kể từ ngày hôm nay. Gắn bó bền chặt kéo sơn thôi thôi bền bốc. Xin quý vị một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này, anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười,
trong thời gian chẳng xa xôi đâu. Chỉ cần ta cùng nhau đến khi bắt đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đẹp nhất đêm nay. Yêu rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Đông đầy thêm từng phút, xót vào tai lời yêu như vị ngọt nắng mai. Ngày hôm qua sẽ trắng xong hôm nay, yêu em hơn mỗi ngày. Dẫu trên đầu nhiều tóc mây, hành trình mình yêu nhau dạng ngày. Ta đã yêu đúng người, tìm được em giữa thế gian chắc chắn là định mệnh đó. Vì anh có tình yêu chẳng sâu một ai khác, hành trình mình yêu nhau tuyệt vời. Vì có em làm bạn đời đến mãi sau, cùng nhau nhìn ngắm cả thế gian, sống những thứ gì mà cuộc mà em vẫn thích. Xin cho phép anh được nói lên bao điều. Em biết không, tuy anh rất là cứng đầu, nhưng vì em nên là không sao đâu. Chỉ cần ta thấu hiểu, ta sẽ càng thương yêu. Vì nhiều khi tương lai sẽ chẳng như mơ, còn nhiều bọn đêm lo âu cho u sầu. Mai cứ vui lên đi, vì bên cạnh em sẽ có anh cạnh bên. Đưa em đi làm đi, cha mẹ đi xa. Đưa em hạnh phúc chứ đâu là nhà. Anh chỉ muốn cả đời làm chồng yêu của em. Anh chỉ mình yêu nhau chẳng đời. Vì có em làm bạn đời thật may mắn. Khi anh nhận ra đã yêu đúng người, tìm được em giữa thế gian chắc chắn là định mệnh đó. Hành trình mình yêu nhau tuyệt vời. Vì có
một người để yêu. Và tuyệt vời hơn biết bao nhiêu khi người ấy cũng xem chúng ta là cả thế giới. Và để mong rằng bạn sẽ tìm được một nửa kia của mình, sẽ biết thấu hiểu, lắng nghe